thì khối lớp 2 của lớp 20 thì cũng là một trong những khối lớp nhỏ trong khối tiểu học cũng đã lựa chọn cho mình những bộ trang phục rất là đẹp mắt và số lượng diễn viên rất là đông, số cũng rất là tự tin trình diễn phần trình diễn của mình.